าท่านครับnhà mình cười tươi hết đây ạ. Nhắc nhở liên tục. Xin cảm ơn tất cả quý vị cũng như tất cả các ngồi đây, là chúng ta có một bữa vui vẻ và tất cả là mong cao ly lên tràn đầy hạnh phúc cho cha Chi và Liễu. Thank you.